với buổi chiếu phim hôm nay và tôi rất là vui vì được chiếu bộ phim của Pháp tại Việt Nam. Et vraiment, je remercie le studio Galaxy qui permet à ce film d'être montré ici, ce qui est quand même extraordinaire. Và tôi cũng muốn gửi lời cảm ơn đến Galaxy đã cho các bộ phim được chiếu ở tại đây, thực sự rất là tuyệt vời. Voilà, donc j'espère que le film vous plaira. C'est un film vraiment qui a une volonté artistique plus que commerciale. Et voilà, j'espère que ici, peut-être par rapport aux films américains qui sont souvent montrés, ça fera la différence et ça permettra aux Vietnamiens de voir autre chose que les films américains qu'on voit d'habitude. Tôi hy vọng là các bạn sẽ thích bộ phim này vì bộ phim này với một tiêu chí là về nghệ thuật hơn là về thương mại, thì khác với lại hình ảnh các bộ phim Mỹ là được công chiếu ở Việt Nam, thì tôi hy vọng là các bạn sẽ thích bộ phim này. Okay, thank you. Đạo diễn thân mến, là được biết đoàn phim phải chèo đèo lội suối qua những địa hình rất là khó khăn ở Việt Nam, thì không biết là đạo diễn có một cái kỷ niệm nào đáng nhớ nhất trong quá trình làm phim ở đây không ạ? Ce que je voudrais dire déjà, c'est que le film, moi je l'ai écrit à Paris, dans la bibliothèque, et on a eu la chance de pouvoir tourner au Vietnam, grâce notamment à Siu Xuan, la productrice vietnamienne, qui a rendu les choses possibles. Tôi muốn nhấn mạnh là tôi đã làm bộ phim này khi tôi đã viết cái kịch bản bộ phim này khi tôi đang ở trong thư viện đọc qua sách vở về Việt Nam, nhưng mà nhờ vào chị Triều Xuân đã hỗ trợ để cho tôi có thể thực hiện bộ phim này, quay bộ phim này tại Việt Nam. C'est la première fois depuis 25 ans, depuis le film Indochine, qu'un film français se tourne au Vietnam. Et il y en aura d'autres, je pense, maintenant. Và đây là bộ phim đầu tiên sau 25 năm sau bộ phim Đông Dương được quay tại Việt Nam, và hiện nay thì tôi được biết là có những bộ phim khác cũng đã bắt đầu được quay ở đây. Voilà, et ça a donné vraiment beaucoup au film, ça a donné trois choses. Và điều này mang lại 3 điều lớn cho bộ phim này. D'abord, ça donnait une collaboration entre les Français et les Vietnamiens, et l'efficacité de l'équipe vietnamienne qui est représentée ici par Dao, le chef d'éco, a permis au film de se faire. Viens. Điều đầu tiên là sự hợp tác rất là ăn ý giữa đội ngũ Pháp và Việt Nam, và như một anh ở đây là anh đạo diễn về hóa trang, thì anh đã hỗ trợ cho đoàn làm phim rất là nhiều. Voilà. Si le film a pu se faire, c'est grâce à l'efficacité de Dao et de l'équipe vietnamienne qui était vraiment sur le coup, vraiment très fort et rapide. Bộ phim được thực hiện là nhờ vào những người như anh Đạo và đội ngũ của đoàn làm phim Việt Nam đã rất là hiệu quả và rất là nhanh nhẹn. Voilà, c'est la première chose. La deuxième chose, c'est que ça nous a permis de tourner avec des Vietnamiens. Beaucoup de films français sont tournés au Cambodge. Et ça aurait été dommage de tourner au Cambodge. Je vais dire pourquoi. Và điều thứ hai là tôi cảm thấy rất là vui vì được quay phim này với những người Việt Nam. Tại vì phần lớn các phim quay cảnh Việt Nam nhưng mà thường quay ở Campuchia. Parce que dans ce film, on voit les partisans Viet Minh qui ont fait quand même la guerre d'indépendance par rapport vis-à-vis de la France. Vì trong bộ phim các bạn sẽ thấy là có những người Việt Minh là đóng bởi những người Việt Nam đã đấu tranh để cho sự độc lập của nước Việt Nam. Donc c'est ancien, le monde a changé, mais c'est quand même la première guerre dans l'histoire du monde, la première guerre anticoloniale qui a été gagnée par les Viet Minh au nom de la liberté. Với tư cách là đấu tranh vì sự tự do thì người Việt Nam đã đấu tranh và giành chiến thắng chống lại thực dân. Thì oui, c'est bon. Et moi, j'ai été très touché par ces jeunes gens qui s'engageaient dans les années 1945 pour la liberté de leur pays. Aujourd'hui, c'est rare de voir un engagement pour autre chose que pour soi-même. Vì tôi rất là cảm động khi mà đọc được những cái tư liệu về những người Việt Nam sẵn sàng hy sinh để đấu tranh cho đất nước của mình, để đấu tranh cho cái gì đó cao cả hơn bản thân mình. Thì bây giờ trong đời sống hiện tại thì điều đó tôi thấy rất là ít. Donc c'était bien que ce soit des Vietnamiens qui figurent dans le film. Nên là việc này rất là quan trọng đối với ông trong việc là người Việt Nam đóng vai các nhân vật trong bộ phim này. Et la troisième et dernière chose, je serai rapide, c'est que il y a trois personnages dans le film. Il y a une Viet Minh,
il y a joué par Audrey, il y a un Français joué par Cyril, et il y a les paysages grandioses du nord du Vietnam. Et ça, ces paysages-là, d'avoir pu les avoir dans le film, ça a donné l'âme du film. Và trong bộ phim này là có 3 nhân vật chính. Nhân vật thứ nhất là diễn viên nữ đóng vai bởi Audrey, và nhân vật thứ hai là diễn viên nam được đóng bởi Cyril, và nhân vật thứ ba là nước Việt Nam, là với những cái cảnh quay rất là hùng vĩ ở miền Bắc của Việt Nam, nó đã tạo nên cái linh hồn cho cái bộ phim này. Peut-être Tao peut dire un mot sur la collaboration. Un mot. Tu peux parler vietnamien. Anh xin phép mình nói vài điểm trên cái phim đó. Cái cảnh miền Bắc ở Hà Giang nó rất là đẹp. Lúc mà mình quay 3 năm trước, đó là lần đầu tiên mình được phép quay ở trên cái khu vực đó. Nó là đúng là nhân vật riêng của cái phim này. Còn không thôi thì cái phim nó mời anh em xem sẽ có được những cái cảnh đẹp. Đúng rồi. Dạ. Vâng. Cảm ơn anh. Một câu hỏi tiếp theo dành cho nam diễn viên Cyril DQ. Thì sau thời gian trải nghiệm ở Việt Nam những ngày quay á, thì anh có cảm nhận như thế nào về đất nước, về con người Việt Nam? Après les jours de tournage, qu'est-ce que tu as comme impression pour le Vietnam? Des sentiments. Après ce tournage, cette expérience en fait. Moi je suis vraiment tombé amoureux du Vietnam et des Vietnamiens. Sur ce film, on a eu la chance de rester 1 mois et demi ici. Et c'était vraiment une rencontre pour moi très importante, et j'ai envie de revenir ici, que ce soit pour le travail ou pour les vacances, mais vraiment j'ai beaucoup aimé le Vietnam. Tôi đã yêu nước Việt Nam và yêu cái con người Việt Nam ở đây, và tôi mong muốn là sau này sẽ quay lại Việt Nam để hoặc là để du lịch hoặc là làm việc ở Việt Nam, tại vì nó làm cho tôi bị ấn tượng rất là mạnh. Xin cảm ơn. Thì một câu hỏi thú vị tiếp theo nữa là trong bộ phim á, thì có một vài cảnh nóng với một bạn diễn. Thì khi đóng cái cảnh này thì anh có gặp trở ngại gì không? Nhất là khi phải diễn ở nơi rừng núi bạt ngàn. Pour les scènes chaudes, sensibles, avec l'actrice, et comme tu filmes aussi au fond de la jungle, est-ce que tu as eu des difficultés? Alors déjà, malheureusement, vous n'allez pas voir les scènes dans leur intégralité. Mais sinon, ce qu'on disait tout à l'heure dans l'émission de télévision, c'est que c'est plus difficile, je trouve, de dévoiler son intimité dans son émotion et dans des choses personnelles, plus que juste enlever un vêtement et faire des scènes physiques qui sont un peu comme une chorégraphie de danse finalement. Thì anh ấy nói là hơi tiếc là mọi người sẽ không được xem trọn vẹn những cái cảnh đó. Nhưng mà cái điều mà anh ấy muốn nói là cái việc khó khăn nhất trong quay những cảnh nóng là thể hiện được cái cảm xúc cho mọi người thấy cái tình yêu, chứ không phải là cái chuyện chỉ cần cởi đồ diễn thì nó rất là vô vị và nó không có ý nghĩa gì hết. Xin cảm ơn anh. Thì không biết ở đây có anh chị nhà báo nào muốn đặt những câu hỏi cho đoàn phim của chúng ta không ạ?